Today I am going to give a talk. The name of the talk is Why do we need to practice meditation? Hôm nay tôi sẽ thuyết pháp đến hội chúng, và cái bài pháp mà tôi sẽ thuyết đến hội chúng hôm nay đó là tại sao chúng ta cần phải thực hành thiền. So before explaining why do we need to practice meditation, I want to ask all of you, why do we need to practice meditation? Trước khi giải thích tại sao chúng ta cần phải thực hành thiền, tôi xin hỏi đại chúng ở đây, tại sao chúng ta phải thực hành thiền? I will ask another question. Why do you want to practice meditation? Tôi sẽ hỏi một câu hỏi khác. Tại sao quý vị muốn hành thiền? Do you know why you can't practice meditation? Quý vị có biết tại sao quý vị đến đây thực hành thiền không? To be free from samsara. Do you really want to free from samsara? Thế quý vị có muốn thực sự giải thoát khỏi luân hồi không? Yes, sir. Yes. The ultimate goal of practicing meditation is to make an end of suffering. Mục đích tối hậu của cái việc thực hành thiền đó là chấm dứt cái sự khổ não. If you can't practice with the intention to make an end of suffering is the one who has the right goal of practicing meditation. Nếu như quý vị đến đây thực hành thiền với tác ý là muốn chấm dứt tất cả những cái nỗi thống khổ, những nỗi đau khổ, thì đó chính là cái mục đích chân chánh để mà thực hành thiền. But if you cannot practice meditation with the intention to make an end of suffering, if it is so, we are those who come and practice with the right intention. Nếu như tất cả chúng ta đến đây để thực hành thiền với cái tác ý là muốn đoạn tận khổ đau, chấm dứt hết tất cả những sự khổ đau, thì đấy chính là cái mục đích chân chánh để chúng ta thực hành thiền. But there are many those who don't understand what is suffering, what the suffering is. Nhưng trong số đó có rất là nhiều người không biết được khổ đau là gì. For that reason, there are many those who don't understand why they practiced meditation too. Và vì không hiểu được là khổ đau là gì, cho nên rất nhiều người there are many those who don't understand what the suffering is. Và vì rất là nhiều người không hiểu được là khổ đau là gì. Even though those who come and practice meditation with the intention to make an end of suffering, I think they are not those who really want to make an end of suffering yet. Cho dù là một số người đến đây thực hành thiền với cái tác ý là muốn đoạn tận khổ đau, nhưng mà thực sự thì họ vẫn chưa hiểu được khổ đau là gì. So let me ask you another question. Do
do you really want to make an end of suffering? Và bây giờ thầy xin hỏi một câu hỏi khác. Thế quý vị có thực sự muốn chấm dứt khổ đau hay không? Yes. If it is so, you must leave home. Nếu như vậy thì quý vị nên phải từ bỏ cái đời sống gia đình. How can I believe that you want to make an end of suffering? You can't leave home. Làm sao mà tôi có thể tin là quý vị có thể đoạn tận khổ đau được nếu như quý vị còn ở trong cái đời sống tại gia? Yes, you may wish to make an end of suffering, but many of you are not yet ready. Đúng vậy, quý vị, nhiều trong số quý vị rất là muốn chấm dứt khổ đau, nhưng mà rất nhiều vẫn chưa sẵn sàng. First of all, what we need is the sense of urgency to be able to engage practicing meditation and to be able to make an end of suffering. Cái điều đầu tiên thì tất cả chúng ta cần phải khởi lên cái tâm khảm là khẩn trương đối với việc hành thiền. Thì như vậy mới hy vọng là chấm dứt được khổ đau. Sự tình cảm. So if we have no sense of urgency, we have no strength to engage meditation continuously, diligently. Nếu như chúng ta không khởi lên sự khẩn thiết, tình cảm để mà thực tập thiền thì chúng ta không thể nào thực hành thiền một cách miên mật và nhiệt tâm được. In this retreat, there will be those who are going to practice for the whole retreat, and there may be those who are going to practice for a short period of time. Trong khóa thiền này có một số hành giả đến thực hành thiền trọn suốt các khóa thiền, và cũng có một số vị hành giả đến đây chỉ để thực hành thiền trong một thời gian ngắn mà thôi. Whoever you are, I want you to understand how important meditation practices. Cho dù quý vị là vị hành giả nào trong hai hàng hành giả trên, thì tôi cũng muốn khuyến khích quý vị và muốn nói lên ở đây cái sự quan trọng của cái việc hành thiền. When you understand how important the meditation practices, you will understand why do we need to practice meditation more deeply. Khi mà quý vị hiểu được cái tầm quan trọng của việc hành thiền là như thế nào rồi đó, thì quý vị sẽ thực hành thiền và hiểu được thiền một cách sâu sắc hơn. So here, I want all of you understand the problem of life. Nhân đây tôi muốn tất cả quý vị hiểu được những cái vấn đề rắc rối của đời sống. We all Buddhists believe that there was past existences and there will be future existences too. Tất cả quý vị Phật tử chúng ta ngồi đây đều hiểu rằng khi mà có kiếp sống hiện tại thì sẽ có kiếp sống sự sanh hữu tương lai. What do you think? Are there many those who understand that there were past existences and there will be future existences too? Thưa quý vị, có nghĩ rằng có nhiều người không biết rằng có kiếp sống hiện tại cũng như là có kiếp sống quá khứ và cả kiếp sống tương lai không? What do you think? Are there many those who understand like this or who
which are more who don't understand and who understand it. Quý vị có hình dung ra thì là cái số người mà hiểu được điều này và số người không hiểu được điều này thì số người nào nhiều hơn? Those who don't understand. Yes, those who don't believe, they are much more. Those who believe in this, there is past existences and there will be future existences are very few in number. Số lượng người mà không tin có kiếp sống quá khứ, hiện tại lẫn tương lai thì nhiều hơn rất là nhiều lần so với số người tin rằng có kiếp sống quá khứ, hiện tại và tương lai. If I ask you this question, do you believe that there were past existences? What will you give me an answer? Quý vị hãy nghĩ kỹ xem, nếu như tôi hỏi câu hỏi này được đến tất cả quý vị ngồi đây, thì câu trả lời của quý vị sẽ là như thế nào? Có kiếp sống quá khứ, hiện tại và tương lai hay không? Quý vị sẽ trả lời như thế nào? If I ask you another question, do you believe that there will be future existences after this life? Nếu như tôi hỏi một câu hỏi khác, có một kiếp sống tương lai sau kiếp sống này hay không? It depends one day. Depends. Do you believe you will make a new future journey after these existences? Thế quý vị có tin rằng là quý vị lại tiếp tục một hành trình khác sau kiếp sống này hay không? Yes and no. Yes or no? If we desire to live, then we will have a future existence. And if we don't desire and we practice meditation diligently to be enlightened in this very life, and we no future existence. Yes. If you can make an end of suffering in this very life, there will be no future existences. But what I'm asking is in general. Do you believe that there will be future existences after this? Nếu ngài có hỏi là và anh Đức anh có trả lời là nếu như mà chúng ta không muốn cái sinh hữu tương lai mà thực hành cho việc nhiệt tâm thì chúng ta có thể đoạn tận được cái khổ đau, và thầy nói đúng rồi. Nếu như mà chúng ta thực hành nhiệt tâm và muốn chấm dứt tất cả những cái khổ đau trong chính cuộc sống này, trong chính cuộc đời này thì chúng ta có thể làm được. Nhưng mà ở đây thầy muốn hỏi một câu hỏi chung rằng cho phần đông là quý vị có tin rằng sau kiếp sống này thì có kiếp sống tương lai hay không? Yes, I believe that you believe. Vâng, thầy tin rằng là quý vị tin. So, if I ask this question to all Buddhist people, lay devotee, the answer, they can give an answer. There is no difficulty to give an answer. Đúng vậy. Khi mà thầy hỏi cái câu hỏi này đối với tất cả những cái vị Phật tử khác á, thì họ đều có chung một câu trả lời, không khó khăn gì cả. But as I have been teaching foreigners, yogis and lay, our local yogis, already more than 13 years that I met with many foreigners, those who have no knowledge about this. Và thầy đã trải qua 13 năm giảng dạy thiền cho rất là nhiều hành giả, trong đó có rất là nhiều hành giả người nước ngoài, cũng như hành giả người địa phương, đó là người Miến cũng như người Mông. Và khi mà ngài hỏi câu hỏi này thì ngài thấy là tất cả những người ấy đều có những cái vấn đề. So, at Pao, sometimes I ask some foreigners when
there is right condition to ask them, do you believe that you have past existences at that time? Immediately, they could not give an answer. And then, after considering for a while, what do they say me? One day, I don't know about it. I have no idea about it. Và khi Ngài hỏi câu hỏi này đối với những cái thiền sinh ngoại quốc đúng lúc và đúng thời, thì quý vị có biết là họ trả lời như thế nào không? Bạch Ngài, con chẳng biết gì cả, con chẳng có một cái ý tưởng nào về cái vấn đề này cả. And then I asked then another question. Do you know that after this existence, you will make a new journey, future journey? Do you know this? Do you believe in it? And also they gave me an answer. Monday, we don't know about this too. We have no idea about our future existences. Và thầy lại tiếp tục hỏi, thế bạn có biết rằng là sau cái kiếp này bạn lại tiếp tục một cuộc hành trình mới nữa không? Bạn có biết không? Bạn có tin điều đó không? Thì họ trả lời rằng là, Bạch Ngài, con không biết đâu. Con chẳng biết, con chẳng có một cái suy nghĩ, một cái ý nghĩ nào về cái vấn đề này cả. That's why rare is to know what is the truth. Đúng vậy, hiếm thay cái số người biết được cái sự thật đó. Rare is to have right knowledges in life as a human. Hiếm thay là những người có chánh kiến về cái đời sống con người này. So without appearing of the Buddha in the world, this knowledge cannot be learned. Đúng vậy. Thiếu vắng sự xuất hiện của một vị Phật thì cái chánh kiến này không thể được khai mở, không thể được học hỏi. Because of the arising of the Buddha in the world, and because of the teaching of the Buddha, we got the opportunity to hear the Dhamma which shine us to understand what is the truth. Đúng vậy. Vì sự xuất hiện độc nhất của một vị Phật và mà có được cái sự giảng dạy về giáo pháp, giảng dạy về chính chánh kiến này, cái giáo pháp mà đã chiếu sáng, thắp sáng cho tất cả chúng ta về cái chân lý, về cái sự thật. Buddha could discern many of his uncountable past lives with the attainment of supernatural power. Đức Phật đã thấy được vô số kiếp sống của mình ở trong quá khứ bằng thần thông của Ngài. Do you remember what supernatural power it was? It is what I have shared with all of you on the opening day. I want to know that you remember it or not. Thế quý vị ở đây có nhớ về cái thần thông mà Đức Phật đã nhớ về vô lượng kiếp quá khứ của Ngài hay không? Quý vị có nhớ là tôi đã nói trong cái thời Pháp khai mạc cái khóa thiền này hay không? Thế quý vị có thể, tôi tin là quý vị nhớ và quý vị có thể nhắc lại cho tôi nhớ được không? Yes. Sadhu for your answer. Buddha, at that time, he is not yet a Buddha, only a bodhisattva at that time. Yeah. Đức Phật đã nhớ về vô lượng kiếp quá khứ của mình nhờ một thần thông, đó là Buddhi Niwasa Abhinyana, đó là túc mạng thông. Và quý vị
nhớ rằng là Đức Phật đã chứng đắc thần thông này khi mà Ngài còn đang là Bồ Tát chứ chưa giác ngộ. So, I want to ask you another question. In which watch of the night did the Bodhisattva attain Buddhi Nivasa Abhinana? Thế tôi muốn hỏi quý vị một câu hỏi khác là ở trong cái canh nào Đức Bồ Tát đã thành tựu được cái thần thông túc mạng thông này, Buddhi Nivasa Abhinana? First one. Yes, true. It is in the first watch of the night the Bodhisattva attained the supernatural power with which he could recollect many of his past existences. Đúng vậy. Vào cái đầu tiên, Đức Bồ Tát của chúng ta đã thành tựu được túc mạng thông, và nhờ túc mạng thông mà Ngài có thể nhớ được vô số kiếp sống luân hồi của Ngài. So with this, he could defend many of his uncountable past lives, and he know, he see his clan, his name, he knows and he sees the place he lives, he knows and he sees his ups and downs of life, he knows and he sees the age he died to. Với túc mạng thông, Ngài đã nhớ được rất là nhiều kiếp sống trong quá khứ của mình. Ngài nhớ từng chi tiết là nơi này Ngài đã sinh ra, Ngài chết đi, và sinh vào dòng tộc này có tên gọi là như thế này, và đến năm bao nhiêu tuổi thì Ngài mất đi, và Ngài nhớ luôn cả đại cương và chi tiết những kiếp sống thăng trầm của mình. He knows and he sees very detailed. Ngài thấy, Ngài biết một cách chi tiết. Now here, I want all of you reflect. The Bodhisattva, and after becoming fully enlightened Buddha, he thought about past existences. He thought about the past existences not by imagination, but by directly knowing and seeing through supernatural power. Ở đây, tôi yêu cầu tất cả quý vị hãy thử quán chiếu về cái chi tiết rằng là Đức Bồ Tát của chúng ta đã thấy được quá khứ của mình bằng thần thông trực tiếp, chứ không phải bằng trí tưởng tượng nào hết. Also, in the second watch of the night, the Bodhisattva attained another supernatural power, which is divine eyes. Và vào canh thứ hai, Đức Bồ Tát của chúng ta đã thành tựu được thần thông thứ hai, đó chính là thiên nhãn thông. With this divine eye supernatural power, the Bodhisattva knows and sees those who are dying, those who are taking rebirth according to their good and bad karma. Và với thiên nhãn thông của mình, Đức Bồ Tát thấy được chúng sanh với hành nghiệp của họ, với hành nghiệp tốt hoặc xấu của họ. Người thì sanh về cõi này, người thì sanh về cõi khác. He knows and he sees that good begets good, bad begets bad. Chính Ngài thấy và biết được nhân ác cho quả ác, nhân lành cho quả thiện. He knows cause and effect in the second watch of the night, not by imagining, but by direct knowing and seeing. Ngài thấy và biết trực tiếp được cái quy luật vận hành của nhân quả. That's why to hear such concept, even to hear such concept is very difficult. Chính vì vậy,
thậm chí chỉ là nghe cái quan điểm đó không thôi thì cũng đã là hiểu, cũng đã là khó khăn lắm rồi. We are very fortunate to be those who believe in the teachings of the Buddha and who got the opportunity to hear the Dhamma. Chúng ta quả thật là thật may mắn vì đã có cơ hội hiếm hoi, cao quý khi gặp được Đức Phật và cơ hội hiếm hoi, cao quý khi được lĩnh hội, lắng nghe giáo pháp của Ngài. But Buddha is the one who has penetrated such deep Dhamma directly. He is not only the one who realized alone, he is the one who shared with us how to realize such deep Dhamma too. Và Đức Phật không phải chỉ là một người đã thấu suốt, đã thấu rõ, đã thông tuệ một cách trực tiếp giáo pháp đó, mà Ngài còn là một người có khả năng để chia sẻ cái giáo pháp đó đến cho muôn loài. What do you think? Did the Buddha say to believe him? Thưa quý vị nghĩ sao? Đức Phật có bao giờ nói rằng là này con hãy tin ta hay không? Buddha didn't say to believe him. Đức Phật Ngài không bao giờ nói hãy tin Ngài. Buddha said to come and see. Mà Ngài nói hãy đến đây và thấy. The wise can see, the wise can know. Người trí sẽ thấy và người trí sẽ biết. He never asked anybody to believe him. Ngài chưa bao giờ yêu cầu bất cứ ai là hãy tin tưởng vào Ngài. But after his fully enlightenment, his mind inclined not to teach the Dhamma. Nhưng mà ngay sau khi Đức Phật thành đạo giác ngộ vô thượng, thì Ngài có khuynh hướng không muốn thuyết giảng đến cho bất kỳ ai. Why did he incline not to teach the Dhamma? Tại sao Ngài lại có khuynh hướng không giảng dạy giáo pháp như vậy? The Buddha reflects the Dhamma I had realized very deep, very profound. Đức Phật đã quán chiếu pháp mà Ngài đã thành tựu thật là sâu sắc và vi diệu, thầm thâm. These sentient beings, those who enjoy sensuality, whose mind covered with ignorance, to know such deep Dhamma is uneasy. Những chúng sanh đang thọ hưởng ngũ dục công đức, thọ hưởng dục lạc, những chúng sanh mà tâm trí đang bị vô minh che phủ, những chúng sanh bị vô minh mê ám thì khó có thể lĩnh hội thẩm thấu được pháp này. If I teach such deep Dhamma to such beings, those who enjoy the sensuality, whose mind covered with ignorance, it will be just for tiring work for me. Nếu ta đem giảng dạy giáo pháp mà ta chứng ngộ thâm sâu vi diệu đấy đến cho những chúng sanh đang còn chìm đắm trong dục lạc, đang còn bị vô minh che phủ, thời ta sẽ đi đến mệt mỏi. So, at that time, Sahambati Brahma Sahambati, he knows his mind, he knows Buddha's mind with his mind. Và ngay khi ấy, Phạm Thiên Sahambati đã biết được tâm trí của Đức Phật bằng tâm trí của mình. So he came down to the human realm and he requested the Buddha
First time the Buddha refused. The second time the Buddha refused. Only at the third time the Buddha agreed him, I'm going to teach the Dhamma. Và từ cõi trời Phạm Thiên Samvati đã xuống đến cõi người, đến trước, hiện tiến trước Đức Thế Tôn và cung thỉnh Ngài. Lần thứ nhất, Ngài từ chối, lần thứ hai, Ngài từ chối, và lần thứ ba, Đức Thế Tôn đã nhận lời. There are many reasons why the Buddha's mind inclined not to teach the Dhamma. Có rất là nhiều lý do tại sao Đức Phật đã từ chối không giảng dạy giáo pháp. But today I have no intention to explain what the reasons are. Nhưng mà hôm nay thì thầy không có cái tác ý để giải thích cái lý do tại sao Đức Phật không muốn thuyết pháp. So at the third time, Brahma Samvati requested the Buddha to teach the Dhamma to those whose eyes not covered with very huge mass ignorance, those whose mind is going to realize the Dhamma and many. For that reason, the Samvati Brahma requested the Buddha to teach the Dhamma. Lý do mà Phạm Thiên Samvati đã cung thỉnh Đức Thế Tôn thuyết pháp và lần thứ ba Ngài nhận lời, đó là vì trong cuộc đời này, trong thế gian này cũng còn có những chúng sanh mắt còn ít bụi và tâm trí thì bị vô minh che phủ ít, cho nên Đại Phạm Thiên Samvati đã thỉnh cầu Đức Thế Tôn. So here I should say, whose mind covered with dust. Ở đây Ngài dùng cái từ là những ai mắt bị che mờ bởi bụi. So when the Buddha decided to teach the Dhamma, at that time Buddha recites one of the stanzas. Và rồi khi Đức Thế Tôn quyết định là sẽ giảng dạy giáo pháp đó, thì Ngài đã thốt lên bằng một bài kệ. Sau đây tôi sẽ đọc cái bài kệ đó cho quý vị. What is the meaning of that stanza? I have opened the door to Nibbana. Và cái câu kệ đó là gì? Như Lai đã mở cánh cửa bất tử ra rồi. Show faith on the Buddha and Dhamma. Hãy có lòng tin nơi Đức Như Lai và giáo pháp. At that time Buddha said, learn ears to hear the Dhamma. This is the direct translation. Learn ear To hear the to hear the Dhamma. Hãy lắng tai, nghe và học hỏi giáo pháp ấy. It means that in direct meaning, show faith on the Buddha and Dhamma. At that time, no Sangha yet. Ở đây cái nghĩa gián tiếp của câu đó có nghĩa là hãy khởi lên cái lòng tin nơi Đức Phật và Đức Pháp. Vào thời điểm đó thì Đức Tăng chưa xuất hiện. It is not urging anybody to believe in Buddha, Dhamma and Sangha. It is just to express what is the need of those who are going to listen to Dhamma. Đây không phải là cái lời khẩn cầu những cái người khác, nhưng mà đây là cái lời mà Ngài muốn nói với những cái người chuẩn bị đến nghe pháp nơi Ngài. Here, you may confuse a little bit. To be able to realize the Dhamma, we need to be those who have faith on Buddha, Dhamma and Noble Sangha. Ở đây quý vị có thể có một cái chút nao núng sau khi nghe, và
Đây là muốn nói đối với những ai muốn giác ngộ thì nên có đức tin nơi Đức Phật, Đức Pháp và chư vị thánh tăng. I told all of you Buddha never asked anybody to believe in him. The reason is, every early morning, the Buddha surveyed the world with his Buddha's eye. Như trước tôi đã nói là Ngài không bao giờ khuyên người khác hãy tin Ngài. Tại sao vậy? Vì hằng mỗi buổi sáng khi mà Ngài nhập lại quy định, Ngài có quan sát thế gian bằng thiên nhãn của Ngài, bằng Phật nhãn của Ngài. So, as the Buddha surveyed the world with his Buddha's eyes every early morning, a certain person appeared in his eyes. Và khi Ngài quan sát thế gian thì có một số người xuất hiện trong Phật nhãn của Ngài. Those who come into this existence with past accumulated good karma, they got the chance to appear in the eyes of the Buddha. Những ai trong vô lượng quá khứ đã có sự tu tập tích lũy ba la mật thì có cơ hội xuất hiện ở trong Phật nhãn của Ngài. For Buddha, as he had such quality to know individual parami and individual accumulated karma, he can choose whom to teach. That's why for him it is not necessary to ask anybody to believe him, but he find out the one who have faith on Buddha, Dhamma and Sangha. Đối với Đức Phật, Ngài có được cái khả năng quan sát, thấy rõ được chúng sanh nào đã tích lũy được ba la mật, những cái câu hành ba la mật trong quá khứ và có khả năng lĩnh hội được giáo pháp của Ngài. Ngài có khả năng tìm ra người đó, cho nên Ngài không nhất thiết, không cần thiết đối với Ngài phải nói, phải khuyên người ta là tin theo Ngài. Nothing happens without causes. Chẳng có gì xảy ra mà lại không có nhân duyên cả. So there are many people in Vietnam, a lot of population, more than Myanmar. Và rất nhiều người ở Việt Nam, một cái dân số Việt Nam là dân số mà nhiều hơn cả đất nước Myanmar. You know how much population in Vietnam? Quý vị có biết được dân số Việt Nam là bao nhiêu không? Nearly 100 million. Oh, very much more than Myanmar. But how many people got the opportunity to hear the Dhamma, and how many people really engage practicing meditation? Dân số Việt Nam thì chắc chắn là nhiều hơn, rất là nhiều so với dân số Myanmar. Vậy quý vị cứ thử nghĩ xem, bao nhiêu người là có được cái cơ hội để mà lắng nghe Pháp, và bao nhiêu người có cái cơ hội để mà tham gia thiền tập. Now, how many people come and practice in this retreat too? Thế có bao nhiêu người đến thực hành thiền trong khóa thiền này? So very few compared to a number of people in Vietnam. Khoảng hơn 100, và nếu mà so với số người dân số ở Việt Nam thì rất là ít. So we can understand that all of you are those who come into this existence with good parami. Và chúng ta mặc nhiên hiểu rằng những người đã đến với cuộc đời này thì những người ấy đã có tích lũy được ba la mật.
who come into this existence with accumulated good karma. Những người đã đến với cuộc đời này, những người đó đã tích lũy được rất là nhiều ba la mật. If you haven't accumulated good karma related to the Buddha's teaching, you will have no faith on the Buddha, Dhamma and Sangha in this very life. Not easy. Nếu như mà chúng ta, những người mà không có tích lũy được những cái ba la mật có liên hệ tới Phật, Pháp, Tăng, thì trong cuộc đời này rất khó mà họ có được cái đức tin đối với Đức Phật, Đức Pháp và Thánh Tăng. So, now you are Buddhist and you love the Dhamma and you love practicing meditation too. Bây giờ tất cả quý vị ngồi đây là những người Phật tử rất là kính mộ Pháp và rất là thích thú trong việc thực hành thiền. So if you want to know past lives, as the Buddha said, come and see. One day, if you engage practicing continuously, diligently, you will get the opportunity to know and to see your past life with your insight knowledge directly. Nếu như tất cả quý vị muốn thấy được kiếp sống quá khứ của mình, như Đức Phật đã nói, hãy đến và hãy thấy. Và nếu quý vị muốn vậy, quý vị cần phải thực hành thiền nỗ lực và miên mật, rồi để đến một lúc mà khi trí tuệ thiền tuệ của quý vị chín mùi thì quý vị có thể thấy được. After having developed concentration, yogis are taught how to analyze ultimate mentality and materiality. Sau khi định tâm đã được phát triển, thì vị hành giả được hướng dẫn có thể phân biệt được danh và sắc tối hậu. After having discerned ultimate mentality and materiality, meditators are taught how to discern cause and their effects. Sau khi hành giả đã được dạy phân biệt được danh và sắc tối hậu, hành giả được tiếp tục dạy tiếp làm sao để có thể phân biệt được nhân duyên trong quá trình tập luyện nhân duyên. So, what is the causes of this very life? Must be discerned. What is the causes of this very life? Must be discerned. Đâu là những nguyên nhân của chính cuộc đời này, thì cái nguyên nhân đó cũng đều được phải phân tích, phải phân biệt. So at that time, you will come and see, you will come to know, you will see what is the causes of this very life. Và khi ấy thì quý vị sẽ biết và hiểu được rõ ràng đâu là nguyên nhân của chính cái đời sống này. At that time, your understanding will be attained. Direct understanding will be attained through directly discerning your past karma that appeared at the near-death moment of previous past life. Và ngay khi ấy, quý vị sẽ thành tựu được một loại trí tuệ trực tiếp nhờ phân biệt được nguyên nhân của kiếp sống này. Cái nguyên nhân đó xảy ra vào lúc cần tử, trước khi mà quý vị chết và sanh qua kiếp sống này. Why do we were born as humans? Tại sao quý vị chúng ta được sanh trở lại là người? I want to hear your point of view. Thầy muốn nghe quan điểm của quý vị. Tại sao chúng ta được sanh ra là người?
nhờ các thiên hiền. By the wholesome, we accumulate in the past. Do vì phút cần tự người ta là còn thiên ý tốt trong phút cần tự hay nam thì được xin là người. By good intention at the dead moment. So, I will give the example in practical sense. Now you all practice here meditation. When you are practicing meditation, wandering thoughts arose in you. Bây giờ thầy sẽ lấy một cái ví dụ thực tiễn để cho quý vị có thể hiểu. Và khi quý vị thực hành thiền thì phóng tâm nó sanh khởi, một cái suy nghĩ gì đó nó chợt xuất hiện trong tâm. Which one do you remember more? Among wandering thoughts, which one is more wholesome and unwholesome? Thì quý vị nhớ những cái kỷ niệm nào nhiều nhất, kỷ niệm buồn hay là kỷ niệm vui, những cái việc thiện hay là những việc bất thiện này. Và ngài cũng có thêm một cái vế thứ hai nữa, đó là trong lúc mà quý vị hành thiền đó thì cái tư tưởng nào nó xuất hiện nhiều nhất, thiện hay là bất thiện? No. When you are focusing in-breath and out-breath, you can't focus well on the in-breath and out-breath. You have a lot of wandering thoughts. Are they wholesome wandering thoughts? Are they unwholesome? Which are more? I'm asking this. Ngài muốn hỏi một lần nữa là trong lúc mà quý vị để tâm theo dõi hơi thở, chú ý đến hơi thở, thì khi ấy những cái suy nghĩ, những cái tư tưởng nó khởi lên trong tâm của quý vị. Những tư tưởng nào là nhiều hơn? Tư tưởng bất thiện hay là tư tưởng thiện? Unwholesome. This is all of you are familiar with. Tư tưởng bất thiện khởi lên nhiều hơn, và thầy nói rằng là tư tưởng bất thiện là tất cả chúng ta ở đây hầu như ai cũng quen thuộc với nó rồi. There also sometimes wholesome thoughts too. Trên đó cũng có một vài tư tưởng thiện lành nó khởi lên. In the same way, at the near-death moment of all of us in the previous life, fortunately, like a thought that appeared the time you practice meditation, at the near-death moment, the thought, remembering a certain object, like a memory, appear at the near-death moment. Fortunately, all of us, our objects at the near-death moment is wholesome. For that reason, we got the opportunity to be reborn as humans. Cũng như vậy, ngay khi mà cái giờ phút cần tử, vào cái lúc mà chúng ta sắp sửa lâm chung, trong cái kiếp trước đó, thì rất là nhiều cái tư tưởng nó khởi lên ngay là tại lúc đó, có khi là nó thiện và có khi là nó là bất thiện. Thì may mắn là cái tư tưởng thiện nó khởi lên ngay lúc cần tử, cho nên chúng ta mới được sinh ra làm người ở trong kiếp này. So in general, we can understand that all of us were born as humans because of the wholesome object that appeared at the near-death moment, because we could take that wholesome object as the last one. Và hiểu một cách chung chung, đó là nhờ ngay tại giây phút cần tử, một cái tập tư tưởng nó khởi lên ngay trong chính tâm của chúng ta, nó là thiện, cho nên đó là cái cơ hội mà chúng ta được sanh làm người. Do you believe in it? Thế quý vị có tin cái điều này không? Yes. Do you believe that you can know, you can see directly by your insight knowledge? Thế quý vị đồng ý với tôi rồi, nhưng mà quý vị có tin là quý vị thấy, biết được bằng cái trí tuệ, thiền tuệ của mình hay không?
If you say yes, also, for it is true for you. If you say no, it is also true for you now. Why? All these are just believing. Okay? I want all of you go beyond belief. Okay? If you know and see directly, at that time, do we need to talk about believing? Believing is for those who don't know, who don't see yet. Okay? That's why if you want to know directly, you need to practice meditation. Buddha said, come and see. Buddha said, how to practice to know, to see our past existences too. Quý vị nói đúng, quý vị nói sai, thì cái điều đó cũng là đúng với quý vị. Nhưng mà đây tôi muốn nói rằng là quý vị có biết được bằng cái trí tuệ trực tiếp của mình hay không? Thì trừ khi mà quý vị biết được bằng cái trí tuệ trực tiếp của mình, biết được trực tiếp bằng trí tuệ của mình, thấy được cuộc sống quá khứ của mình, thì lúc đó có cần thiết để mà nói rằng quý vị phải nên tin hay là không? Thấy rồi thì có nghĩa là không cần phải tin nữa. Bởi vậy cho nên Đức Thế Tôn đã nói hãy đến và hãy thấy. So people talk very much about believing. Mọi người nói rất là nhiều về cái vấn đề tin, đức tin. Those who don't know, those who don't see directly yet, they will think much about believing. Những người mà chưa thấy và biết được bằng trí tuệ trực tiếp thì những người ấy thường hay tin. Those who directly know, those who directly see, their understanding is much stronger than those who just believe it. Những người mà thấy biết được bằng trí tuệ trực tiếp thì họ hiểu rõ và họ hiểu rõ cái điều đó nhiều hơn là những người tin. If someone knows, someone sees directly, do we need to talk about believing? Những ai mà thấy và biết trực tiếp bằng trí tuệ trực tiếp của họ rồi thì có cần thiết chúng ta cần phải thảo luận về vấn đề thực tin hay không? At that time also, not shakeable faith, unshakable faith on the Buddha, Dhamma and Sangha arose. But that faith is not just by believing, but by directly knowing and seeing. Ngay khi mà cái trí tuệ trực tiếp biết được những kiếp sống quá khứ của mình khởi sanh, vì đấy có một cái lòng tình tín bất động, một đức tin không hề thối chuyển khởi lên, và ngay cái khi ấy thì không cần thiết phải nói là họ nên tin hay không nên tin nữa. But here, I want to distinguish a little bit for all of you the believing that we have before we know and we see, and the faith that we develop after we know and we see. These two are different. Ở đây tôi xin nói để cho quý vị phân biệt được một chút về cái đức tin do sau khi đã phát triển được cái trí tuệ và cái đức tin mà chưa phát triển được trí tuệ. Because of our good accumulated past karma, we have accumulated good karma that it caused us to have faith on the Buddha, Dhamma and Sangha. Okay? Because of related to our accumulated past good karma, we have faith on Buddha, Dhamma and Sangha. Because of this reason, we incline to listen the Dhamma, to study the Dhamma, to read the Dhamma, to practice the Dhamma. This is necessary. Okay?
liên hệ tới những cái ba la mật mà chúng ta đã tích lũy ở trong quá khứ, nên trong kiếp này chúng ta có đức tin đối với ba ngôi tam bảo, Phật bảo, Pháp bảo và Tăng bảo. Vì vậy mà chúng ta có đức tin khi mà tìm hiểu giáo pháp của Ngài, lắng nghe giáo pháp của Ngài và thực hành giáo pháp của Ngài. Cái đức tin này là cái đức tin cần thiết, cái đức tin được nói lên đầu tiên. For that reason, the Buddha, when his mind inclined to teach the Dhamma, he recited the stanza, I have opened the door to Nibbana, show faith on Buddha Dhamma. So Buddha taught to those who have faith on Buddha Dhamma and Sangha, but he never asked anybody to believe in him. Do you understand the difference between urging and having are different? Và okay, I will speak shortly. After his mind inclined to teach the Dhamma, he recited the stanza, I have opened the door to Nibbana. Và khi mà Ngài Đức Phật Ngài muốn khuyến khích cho những người thực hành theo giáo pháp của Ngài bằng cái câu kể rằng là Như Lai đã mở cánh cửa bất tử. Ở đây là Ngài muốn cho mọi người, những ai có đức tin nơi Ngài do việc tu tập các ba la mật trong đời quá khứ của họ, đặt vào niềm tin vào Ngài để mà thực hành. Thì ở đây Ngài không có cái sự khác biệt là Ngài không có thúc đẩy, Ngài không có yêu cầu người ta tin, mà ở đây Ngài chỉ tuyên bố một cái sự thật. How much you have translated? I don't know. Okay. So that's why, as we have no accumulated past good karma, even to meet with the teachings of the Buddha is impossible. If we have no accumulated past good karma, even to meet with the teachings of the Buddha is uneasy. Nếu như mà không có cái việc tích lũy những cái thiện nghiệp ở trong quá khứ thì không thể nào mà nói là chúng ta có cái cơ hội để mà gặp gỡ giáo pháp của Đức Phật. Because of our accumulated past good karma, we come into these existences, and we have faith on Buddha, Dhamma, and Sangha, even though all of you, most of you, haven't realized directly. You have faith on the Buddha, Dhamma, and Sangha because of your past accumulated good karma. Nhờ có cái sự tích lũy thiện nghiệp ở trong quá khứ mà chúng ta mới có cơ hội gặp được giáo pháp của Đức Phật. Even though almost most of you haven't realized directly, you have faith on the Buddha, on the Dhamma, on the Sangha. It is because of your past accumulated good karma. Vì cái sự tu tập và tích lũy các cái thiện nghiệp ở trong quá khứ mà chúng ta mới có cơ hội được gặp lại giáo pháp của Đức Phật. Và mặc dù là chúng ta chưa có cái trí tuệ trực tiếp, cái trí tuệ thấy được quá khứ trực tiếp. So, for the realization of the Dhamma, such faith on the Buddha, Dhamma, and Sangha is necessary. Để có thể liễu ngộ được giáo pháp, mà cái đức tin này là cái đức tin rất cần thiết cho chúng ta. But I will never ask you to believe in Buddha, Dhamma, and Sangha too. Và tôi cũng vậy, tôi sẽ không bao giờ yêu cầu quý vị phải có đức tin nơi Tam Bảo. You all come here
to practice meditation. You really practice. This is just because you have faith on Buddha, Dhamma and Sangha. After observing, oh, this is the person who has faith on Buddha, Dhamma and Sangha, or there are those who need the Dhamma. We should give to those who need. We should give to those who want, not to those who don't. Tất cả quý vị, chúng ta đã đến đây và thực hành thiền rồi, thì điều đó cũng có nghĩa rằng là tất cả đã có niềm tin nơi tam bảo rồi. Và tôi sẽ giảng pháp đến cho những ai có đức tin mà thực hành, chứ không có giảng cho những ai không có đức tin. So, what I want to say all of you, so why do we need to practice? Meditation is to know and to see the Dhamma as they really are. Điều mà tôi muốn nói với tất cả quý vị ở đây đó là phải quý vị, tất cả chúng ta ở đây thực hành thiền vì tất cả chúng ta muốn biết được pháp như thực nó là. Also, if you want to remove your confusion about your past existences, about your future existences, about karma and its results, you need to take your responsibility to know and to see them. Sorry. If you want to know, if you want to know your past life, okay? If you want to know your future life, and if you want to know karma and its result, there is no any other ways. There is the only way. It is practicing meditation to know and to see them. Nếu quý vị muốn biết được kiếp sống quá khứ của mình, nếu quý vị muốn biết được kiếp sống tương lai của mình, nếu quý vị muốn biết được nhân quả của mình, và nếu quý vị muốn liệu ngộ được pháp, thì không còn cách nào khác là quý vị phải thực hành thiền. So to know and to see our past lives is knowing and seeing causes and their effects. Nếu quý vị muốn thấy và biết được kiếp sống của mình, quá khứ của mình, biết được nhân và quả. So it is knowing and seeing the second noble truth, the origin of suffering. Đó là thấy và biết được cái sự thật của bậc thánh thứ hai, hay còn gọi là thánh đế thứ hai, đó là nguồn gốc của khổ. As I told all of you, after having developed concentration, meditators are taught to discern ultimate mentality and materiality. Như tôi đã nói với tất cả quý vị, sau khi định tâm đã được phát triển, vị ấy có thể phân biệt được danh và sắc tối hậu. So knowing and seeing the ultimate mentality and materiality is knowing and seeing the first noble truth, the noble truth of suffering. Sau khi đã thấy và biết được danh và sắc tối hậu, vị ấy có nghĩa là vị ấy đã thấy và biết được thánh đế thứ nhất, thánh đế về khổ, khổ đế. So the purpose of practicing meditation is to know the Four Noble Truths, that after having developed concentration, you will have the capability to know and to see the first noble truth and the second noble truth. Mục đích của cái việc thực hành thiền là có thể liễu ngộ được chân lý với thánh đế, hay còn gọi là tứ diệu đế. To realize Four Noble Truth. The purpose of practicing meditation is to know and to see the Four Noble Truths. So after having developed concentration, và sau khi đã phát triển được định tâm, thì vị ấy thấy được
chân lý thứ nhất, thấy được thánh đế thứ nhất và thấy được thánh đế thứ hai, khổ và nguyên nhân của khổ. So I'm glad to be here because now, even within a few days, I met or I meet or I see a few numbers of yogis who could see the light. Tôi rất là vui khi mà thấy quý vị hành giả ở trong khóa thiền này, một số ít đã thấy được ánh sáng. So this is a sign of improvement. Đó là dấu hiệu của sự thiền tập tiến bộ. This is the way to realize the Dhamma. Đó chính là cách để mà chúng ta có thể thấy được Pháp. So this is just introduction. Why do we need to practice meditation? Is to know and to see the noble truth directly. Okay? Đây chỉ là cái bài giảng giới thiệu đầu tiên để mà chúng ta có thể thấy được, thực hành và thấy được trực tiếp cái sự thật. So I'm sure there are not many those who are going to engage practicing meditation to be able to make an end of suffering in the world. Tôi dám chắc rằng là không có nhiều người đến để thực hành và muốn chấm dứt được khổ đau trong cuộc đời này. For those who can't make an end of suffering, but they love practicing meditation, why do they need to practice if they can't make an end of suffering? Will be explained coming Dhamma talk day. Những ai mà không có khả năng để chấm dứt những cái nỗi khổ đau trong cuộc đời này nhưng họ lại rất là thích thực hành thiền thì tôi xin được giải thích trong cái thời pháp tiếp theo.